Thì cái kết cục của nó là những cái đứa này nó có những cái nguy cơ gì? Nó có những cái nguy cơ ví dụ như là cần cái hỗ trợ hô hấp, tức là nó có cái suy hô hấp phải hỗ trợ, nó có tiểu sản phổi, nó có nhiễm trùng tái phát, nó có viêm phổi và nó có nguy cơ ung thư. Nó hai cái thể này. Thì đó là cái slide lý thuyết bây giờ ông sẽ viết ra lâm sàng. Cystic, they were sort of solid lesions. So now, in 2023, we are with the either microcystic lung lesions or Cpams or macrocystic based on a measurement of 5 millimeters or less. And I'll walk you through it. Thì chị nghĩ là sau này mình có thể thống nhất theo cái này cũng được. Probably the largest series nó là mình thấy cái nào mà group of 170 trên 50 á, cases trên 50 mm thì mình gọi là macrocystic, và dưới 50 mm là mình gọi là most of these are asymptomatic at birth. But for those who do develop hydroxyphetalis, the survival rate is dismal. And in a sense, when you look at the antenatal intervention with steroids and with shunting these babies, actually the figures on small series are quite good. In terms of the actual abnormality itself, we have that group of 5 to 50% who run into problems of respiratory distress, and there are other problems of pulmonary hyperplasia, recurrent infections, pneumothoraces, and then there's that reported series that Stefano will probably cover on this of lung cancer. But when you look at that, these were really the old stage 4 Stocker, the alveolar type that have really got that risk of lung cancer. So what the actual wisdom, certainly in Australia, is that we're not diving into the size of these postnatally, but as I say, that's really territory to cover that. So what I want to do is to run through Cpam, starting off with the different types, starting off with the macrocystic type, then moving to ví dụ như thể nang lớn mà có sự phát triển thể nang lớn mà có một cái nang nổi bật, tức là cái nang rất lớn, rồi thể nang lớn có phù thai, rồi thể nang nhỏ CVR lớn hơn 1/6, 1/6, rồi thể microcyst là dưới nang dưới 5 này ở một microcyst là dưới 5 mm. Đúng rồi. Tức là nó có những cái thể lớn mà nó có những cái biến chứng hay là những cái nó sẽ phát triển So the typical appearance of the macrocystic without microphs is you do a scan on Monday morning at 22 weeks of gestation, and you see a cystic lung mass. And you take this very careful when you're measuring it, is don't include the entire lung, which you may look as being hyperechoic. The actual mass you need to be measuring is the mass that's hyperechoic, because this is actually normal lung field. And that's probably one of the errors that we frequently make, is we don't try and find the normal lobe. You see a white out of a hemithorax, and you forget that there's a condition that universally affects one lobe. You need to look for the normal lobe, particularly when you're placing the calipers and assessing the CDR. Thật sự cái này á, nhiều khi mình đo mình thấy ông nói mình hay đo lầm với cái phần mô bình thường. Tại vì nó bị là một cái lốp thôi. Mình đo hết trơn. Nhiều khi nó rất là khó cho cái việc đó. And with using, in this case, 4D or stick volume analysis, you can see not only the arterial supply, but you can also see the venous drainage coming back from this lesion. So you can be confident that this is a Cpam rather than a pulmonary sequestration. For the pulmonary sequestration, the vascular supply comes off the systemic circulation, typically the descending aorta. Now, if you monitor this baby at 24 weeks and 28 weeks of gestation, if you remember I said they have a crescendo around 25, 26 weeks, and then they peter off around 29 and 30 weeks of gestation. So we follow this baby. And as we follow this baby, we find that the lesion looks as though it resolved. And in fact, the percent of these will resolve prenatally. And when I saw this patient at 30 weeks of gestation, I found it hard to identify the lung mass. When you scan onto this video clip at the very end, you see that this here is the lung mass. And when you look at the measurement of that, you'll see that it measures exactly the same measurement. If I go back on the slide to what it was when I first saw it 22 weeks. And these are the groups that resolve. There are two types of resolution. There's actually resolution where it shrinks or stays the same size in reference to the rest of the lung. Có nghĩa là nhiều khi nó vẫn có nghĩa là resolution cũng có nghĩa là khi nó không tăng cái thước á, thì nó cũng gọi là resolution đó. Nó không tăng lên nữa. Nếu nó cái ca đó là giống như nhìn lại cái kích thước lúc đó thôi, lúc trước á là nó chang.
dù mình nhìn nó rất là That's khó, the first type. thì đó cũng một dạng resolution. Then you've got macrocystic Cpam at the Bây giờ nó có một dominant cái thể này, Again, if you look at nó cái nang rất là lớn. if you have the dominant cyst type, these Thì are định nghĩa nang lớn khi cái nang này mà lớn hơn 1/3 cái khối How này. do you define a dominant cyst? It's a cyst Thì that is được định one nghĩa third là the cái size dạng mà of có the cái nang Cpam. lớn. So you can simply, like a measure an ovarian cyst, you calculate by three-dimensional. Và cái thể nang lớn này thì nó rất có gì, nó rất có nhiều cái nguy cơ nó phát triển thành phù thai, nhưng mà cái nang lớn nó thường là cái người xấu á. Normal lung as you do so. The next type of the macrocystic Cpam, and this is the group we worry about. Bây giờ này là nó That's có typically những the phù thai. macrocystic that will present a little bit earlier Còn mấy cái nang bự là nó hay phù compared thai to đó. the solid forms. And you can see that there's subcutaneous edema, Ở đâu có chỉ distension số of the CVR thorax, là nó lớn hơn inversion of the 1/6. diaphragm, and you can see that this fetus has got ascites. So these are the group of the macrocystic Cpams, the chondrohydropic, and we look at intervention, starting off with phenylmethasone, and then following up considering shunting in these cases. Let's move on to the next group, which is the microcystic Cpam, and this is where you get a whiteout of the lung. And I think with current technology, I don't think you've any difficulty in distinguishing Bây giờ tới the cái thể texture micro này, of the nếu bạn thấy phổi nó dày lên hết from the trơn. left versus the right side. Mình so hai bên So này. what you would normally do is to go in and just simply calculate your CVR, which are Thì thường là các bạn phải contraceptive. đo cái kích What thước I của ask cái you to do CVR ha. this is make some other observations. Ask yourself as you draw a line through the chest, how much of the heart is in the left chest and how much of the heart is in the right Mình chest. coi nó có bị lệch And trung if you thấp look không? at it in normal circumstances, the heart should be 2/3 of it should be in the left hemithorax and Đó, 1/3 bị in the đẩy right. một bên. The next observation I ask you to make is when you're looking at these lung lesions, is look at the apex of the heart and see whether there's right axis deviation. The next observation I suggest you make is simply look at the volume of the lung that's present in the contralateral hemithorax. And when you look at this, you see the blood supply on this solid Cpam. You find the branch pulmonary artery coming to right and left main pulmonary artery branch and the main pulmonary trunk. And similarly, using stick technology, you can identify the main pulmonary branches with certainty that this is arising from pulmonary circulation and not arising from systemic circulation. Then, look in this case here, it's a little bit more sinister. It features a 24 weeks of gestation. If I freeze that image and I draw a line through the chest, the heart is entirely inside the right hemithorax. I also look at the decent on the right side of the spine. And I compare the actual volume of lung inside the hemithorax when I take my 3 measurements to calculate the CVR. Thì CVR mình tính dựa trên cái khối này ha, các bạn đo các dọc các ngang, các bạn đo 3 Then chiều. moving on to the other types of microcystic Cpam, you may see cysts. So this is not the Giờ solid whiteout. microcystic này nhưng mà nó vẫn có thể thấy những cái nang. Tiny little microcysts Một scattered cái nang là sẽ throughout. dưới 5 mm gọi là micro ha, nhưng mà có những cái nang có khi nó bóc lên vậy, nó hai cái. As long as they're measuring less than 5 millimeters, they're classified as a microcystic Cpam. Some of them may be challenging. You may go to work tomorrow morning and scan this fetus, and you may think that the Nhiều khi các texture bạn thấy có of những these ca cells nó is bị đẩy trung exactly thấp the thôi. same. And in Đó, fact, nhiều what I khi say mình to nhìn you á is that you là nó understand không this có baby sót đó. the only thing that strikes you is the heart is sitting centrally within the chest. The first thing I think of when I see mesocardia is transposition of the great arteries. But if you actually look at this a little bit more closely, this is where you have to start changing your settings. So you need to increase your dynamic range. When you start to begin that you have a triangular lesion where the epitexture is different on one side when compared to the other, and then you apply 3D VCI, now you appreciate that you're not looking at just isolated mesocardia or mesocardia related to TGA. You're looking at a hyperechogenic lung lesion. And by using the technology of 3D with VCI, it does really give you a striking difference in the contrast between the two lung lobes. If you are not familiar with the 3D technology, if you're faced with this uncertainty about what you're looking at with a large space between shift, simply increase your dynamic range. Tăng cái đây nó biết lên. Range will make your hyperechogenic lung lesion Tăng cái đây nó stand biết out lên lên. when compared to the contralateral side. So Mình sẽ just thấy take nó có sự khác biệt, cái sự tương phản. So when you're faced with a hyperechogenic solid lung lesion appearances, what are your differential diagnosis? Well, in the setting of pleural effusion, you may appreciate that this lung is far brighter than it would Cái phổi này nó tăng á là do cái dịch, accentuation by the nó làm presence cho of cái fluid phổi nó in the tăng âm lên. hemithorax. Chứ This không phải you nó see tăng âm the là right do lobe dịch. with 3 lobes present, but all 3 of these are hyperechogenic. It is exceedingly unlikely that
this a Cpam, because as I say, it will affect one, but rarely two lobes of the lung. Other differential diagnoses that you may see are cystic masses that may exist in the axilla or along the chest wall, and these may mimic the appearances of cystic Cpam. In this case, extending up into the apex of the lung, and it features with a large cystic hygroma extending down into the thoracic and axillary fascias. In this case, a bronchogenic cyst. In this case, again, a large cystic hygroma extending into the base of the mouth, the cyst, the base of the tongue, and extending down into the fecal axilla. I include these as differentials in the sense they are textbook differentials, but it doesn't take long to work out that these are not lung lesions, but these are lymphatic lesions. This is a case of a patient of 20 weeks of gestation, and you can see the hyperechogenic lung. It doesn't have the typical triangular appearance of the solid Cpam. In fact, when you look more closely, you can see that the fetal kidney is inside the left hemithorax. And interposed between the fetal kidney, you have bowel and lung. So this is in a sense lung within the left hemithorax, which is compressed by the presence of both bowel and kidney in the left hemithorax. Changing up to the non-linear, you can now appreciate the calyces of the kidney in the left hemithorax, which either can be related to a type B diaphragmatic hernia or a wider defect in the diaphragmatic hernia, allowing the abdominal contents, including the liver, to ascend into the chest, or it's something you may see with diaphragmatic eventration. Differential diagnosis commonly included with Cpam is bowel or liver in the chest, or right-sided diaphragmatic hernia with liver in it, or left-sided diaphragmatic hernia with bowel. To be honest with you, I think that's a textbook statistic. You can rely, I think, don't ever find myself in a situation trying to distinguish whether I'm looking at a diaphragmatic hernia or a Cpam, a solid Cpam, or cystic Cpam for that matter. Okay, so you're now faced with a hyperechogenic lung mass, which you've made the call that this is a Cpam. How do you move forward? The way forward is first of all to start with a CPR. So you take your measurements on the Thì các bạn sẽ CPR. quản lý dựa trên cái CPA ha. Bạn đo 3 chiều lên perimetry nè. Bên đây mình đo các ngang và các bốn vùng tim á. Đo các ngang. Sau đó mình xem cái dọc lại. Thì các bạn sẽ có 3 cái chiều. Nhưng mà nó có một cái là các bạn biết gì không? Mình hay bị đo dư cho cái phần phổi bình thường á. Tại vì nó rất khó nhìn. Cái chỗ này phần phổi bình thường. Mình sẽ tính 3 chiều. Thì nó sẽ tùy theo cái tỷ số CVR này. Đó. Nếu nó trên 1,6 là tiên lượng nặng này, 75% nó sẽ có phù thai. Còn dưới 1,6 thì chỉ có khoảng 17% là gây phù thai thôi. Và tùy theo cái CVR này nó sẽ theo dõi. Vậy tôi theo dõi dần nữa. If you ask yourself the question, Theo dõi dần là làm gì ta can thiệp mà. Nếu mà đâu can thiệp đâu. Mình đâu có đặt phân thiệp. Well, there always is a slight difference between them in that the macrocystic Cpam, which is exactly the case that I showed you that was hydropic, was a fetus at 21 to 22 weeks of gestation, whereas the solid Cpam tend to misbehave a little bit later. Nó hơi khác nhau giữa hai thể này, macro và micro. Then I ask you the question, how good is CPR? It's been around for a pretty long time. Khác nhau về cái sự tiến triển thôi. Reviewing this by the Australian group, the Royal Women's Hospital, Cpam P2. Thường những cái thể macrocystic rồi nó hay phát triển những cái cuối nè. Cuối hay trị cho nên mình thấy nó có thể mà thể macrocystic là tiên lượng tốt hơn siêu âm thì mình thấy nó biến mất rồi vậy đó. Mà chị Nga chẩn thì chị dừng với nha. Nhiều khi mọi người hay chẩn nó có bị dư nữa đó. Nó cái phổi nó dài dài sáng lên đó. Thành ra để ý là thường cái này nó chỉ một phân hủy thôi đó. Và nó phải có thường nó rất nhiều lần. But his comments were maybe it's time to consider beyond predicting eye drops, but rather predicting mediastinal shift, predicting neonatal outcome. Thì cái này là ông nói cái ông có cái gì để tiên lượng tốt hơn cái chỉ số CVR rồi không? Tại hiện tại mình đang chụp cái CVR này nè. Nó có một cái gì để đánh giá cái tiên lượng tại cái khởi phát mà cái khởi phù thai là cái biến chứng nặng đó thôi. Thì trường ví dụ như là có thể để đánh giá cái sự ví dụ như dựa vào cái sự như là trung đó, cái sự như là trung thấp hoặc là đó thì ví dụ đây là những cái mà nó có thể trong gọi là để đánh giá
hay không, chị nghĩ là nó đưa ra là lý thuyết vậy thôi, chứ còn vẫn việc là các bạn vẫn làm việc với Probably simply as a suggestion is maybe we should be looking at a CVR that's less than 0.4. And I would say to say, there's no evidence for that as yet, but I think going forward, mình we cái ốp need là to lớn try to 1,6 với identify 1,6 để phụ thai. Còn này là ví dụ nó tiêm dựa trên cái ngưỡng này để nó nói là em bé có bị siêu hấp sâu xanh hay không. As a separate question, which of the babies are going to end up with hydrops pigtalis? But when you look at it, you say, how good has it compared? Looking at the systematic review, Vấn đề là lúc đấy nó có thể tiên đoán được cái phụ thai hay không là nó đã khó đó. CVR based, looking at cardio in the standard shift angle, axis position, and so on, it still stands as being the most reliable. So probably the best of a bad lot in determining whether a baby will become hydropic. So this baby coming back to it at 21 weeks, Cái ca này ông đưa ra một cái ca họ đặt sân á, the approach to this is to dạng pass a có shunt đi là trung thấp and có then pass it into the largest ông đặt cái sân cystic vô. lung lesion and to drain the other lung lesions. And then to follow these babies up coming back at 26 weeks of gestation, we now quay see lại nó thấy có that cái the sân shunt ở is đây in nè. situ inside the lung, the Sân ở shunt đây. outside. For the first time, we can now see a four-chamber view of heart. Previously, we were Đó, unable to mình thấy rõ cái tim 4 buồng là trước đó không thấy gì trơn, nó đè không thấy gì by hết. 25 weeks of gestation, 26 weeks and 6 days of gestation, the hydrops had resolved. Kết quả rất This là is the tốt ha. preoperative picture of the Này baby là who after birth was sau in khi sinh respiratory trước khi distress. phẫu thuật. This is the Sao bệnh nhân này được operation phẫu just thuật. carried out courtesy of Joe Cremery, Royal Ca Children's này nó đến Hospital. báo luôn là được And thành this is the công. picture of Nó the đẹp baby's ghê không? chest 2 weeks post-operative. And the baby is now doing extremely well and at home. So a good outcome, and if you look in a sense of these babies are hydropic, if you do nothing, as I say, the mortality rate for these is the order of 95% from Kidros series. This brings us to the next law, Bây giờ tới cái sequestration này. sequestration, and this Thì is các bạn thấy different. cái tần suất đó là đa số là Cpam này. Cái này nó ít hơn nhiều, nó khoảng 1/10, dưới 1/10 so với này. Hồi trước tắc nghẽn khí quản là nó ít. It's simply a lobe of lung that is not connected to the airways. So Thì cái này là giống như nó phổi, nó không có bị, nó không có cái sự connect với cái nhịp thở đó. Nó gọi là sequestration. Nó khoảng 7% những cái phổi là ống tương dài, nó là hiếm gặp hơn. Đa số là mình sẽ gặp Cpam. Thì đây là những cái ca mà nó không có phụ thai á, và dịch bằng phổi đó thì 95% là sống này. 50% nó sẽ tự hóa chuyển trước sinh này. 50% á là phải cần phẫu thuật sau sinh. This is a group that we're more likely to consider shunting. Nó thể đặt sân nữa And ha. the third comment that makes them a little bit different from CPAM is you never get infradiaphragmatic CPAM, whereas you look at sequestration, we see these quite frequently. Nè, các bạn thấy nó vẽ cái hình không? Our proportions of intrathoracic Máu external nuôi từ lòng mạch sequestration chủ đi versus ra. infradiaphragmatic are about 50. Cho nên đây là cái để phân biệt giữa hai cái. Các bạn thấy cái Similarly mạch to máu biệt looking biệt. at comparing it to CPAM, 14% of these were resolved prenatally. For the sequestrations that are intralobar, so they're included within the main pleura, we never pick. 75% á là nó thể trong thủy, tức là các bạn thấy nó nằm trong phổi đó. Chủ yếu là ở cái nhánh phổi chính đó.